In the study, participants were shown videos of people laughing and yawning, and researchers counted how many times the volunteers responded to the contagious yawns. Trong nghiên cứu này, participants, tức là những người tham gia được xem video có người cười và ngáp. Researchers, nghĩa là các nhà nghiên cứu sẽ đếm số lần họ ngáp theo người trong video. Nói cách khác, số lần mà các volunteers, có nghĩa là những người tình nguyện tham gia nghiên cứu, phản ứng lại với cơn ngáp lây.